Xin kính chào quý vị và các bạn đến với Đối ngoại và Hội nhập của Truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, tận dụng tối đa thành tựu chuyển đổi số để phục vụ phát triển đất nước. Đây là một trong những nhiệm vụ quan trọng của ngoại giao kinh tế trong năm 2022, qua đó góp phần đắc lực cho quá trình phục hồi, phát triển kinh tế đất nước. Tuy nhiên, việc thiếu hụt nguồn nhân lực số đang trở thành trở ngại lớn cho tiến trình công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước và hội nhập quốc tế. Tận dụng những thành quả bước đầu của cuộc cách mạng 4.0 và hướng đến xóa bỏ sự thiếu hụt về nguồn nhân lực. Mới đây, Bộ Kế hoạch và Đầu tư phối hợp cùng Google đã triển khai chương trình đặc biệt hỗ trợ phát triển nguồn nhân lực số Việt Nam, có tên gọi Google for Startup. Chương trình không chỉ hỗ trợ sự phát triển đất nước mà còn thể hiện vị trí của Việt Nam trên bản đồ công nghệ thế giới. Trước hết, hãy cùng đón xem clip sau đây để hiểu hơn về những nỗ lực chuyển đổi số ở Việt Nam. Việt Nam xếp thứ 44 trên 132 quốc gia, nền kinh tế trong bảng xếp hạng chỉ số đổi mới sáng tạo toàn cầu GII do tổ chức WIPO cập nhật số liệu đánh giá. Trong nhóm 34 quốc gia có thu nhập trung bình thấp được đưa vào danh sách xếp hạng GII năm 2021, Việt Nam tiếp tục giữ vị trí đứng đầu. Việt Nam tiếp tục duy trì xếp hạng trong nhóm 45 quốc gia dẫn đầu toàn cầu. Theo nhận xét của các chuyên gia WIPO, trong bối cảnh đại dịch Covid-19 vô cùng phức tạp và có nhiều tác động khó lường, ảnh hưởng lớn đến kinh tế, xã hội, khoa học, công nghệ và đổi mới sáng tạo trên toàn cầu, việc Việt Nam vẫn duy trì được vị trí trong nhóm 50 quốc gia dẫn đầu là một nỗ lực rất lớn. Trong thời gian qua, Đảng và Chính phủ Việt Nam đã hết sức quan tâm và chú trọng đến việc thúc đẩy phát triển hệ sinh thái đổi mới sáng tạo, hỗ trợ doanh nghiệp và phát triển nguồn nhân lực cho khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo, đã ban hành những chủ trương, chính sách quan trọng để tạo điều kiện thuận lợi cho hoạt động đổi mới sáng tạo trên phạm vi cả nước. Tuy nhiên, nguồn nhân lực kỹ thuật cao được cho là vẫn chưa thể đáp ứng nhu cầu nhân sự cho chuyển đổi số, khi trong năm 2021, Việt Nam có ghi nhận 5.600 công ty công nghệ mới. Nhằm giải quyết những thách thức về nhân lực, mới đây Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Trung tâm Đổi mới sáng tạo quốc gia cùng Google đã chính thức khởi động Google Career Certificate, chương trình phát triển nhân tài số và Google for Startup. Hai chương trình được kỳ vọng sẽ giúp thu hẹp khoảng cách kỹ thuật số bằng cách cung cấp nhiều hơn các cơ hội học tập và phát triển cho những nhân tài và doanh nghiệp khởi nghiệp tại Việt Nam. Google would like to help. We want to provide digital opportunities for every Vietnamese by supporting the nation's digital transformation. We want to support the government's effort by building a stronger, bigger talent pool and accelerating local startup growth. Hệ sinh thái đổi mới sáng tạo Việt Nam đang bước vào giai đoạn phát triển trọng yếu, cần nhiều sự đầu tư và hỗ trợ theo chiều sâu để có thể phát triển. Theo đó, Google sẽ thúc đẩy quá trình chuyển đổi số của Việt Nam và hỗ trợ những nỗ lực của chính phủ trong việc xây dựng một đội ngũ nhân tài số mạnh mẽ. Có mặt trong chuỗi sự kiện khởi động chương trình Google for Startup ở Việt Nam lần này, ông Thi Yao Bok, trưởng ban hệ sinh thái khởi nghiệp Google tại Đông Nam Á, đã đánh giá cao tiềm năng chuyển đổi số và ứng dụng trong phát triển kinh tế ở Việt Nam. Truyền hình Nhân dân đã kết nối với ông Thi Yao Bok để nghe ông chia sẻ cụ thể hơn về những nhận định này. Firstly, I want to say thank you, Mr. Thi Yao Bok, for spending your time with Nhân dân Television. So, can you share more about Google Startup Academy? The very first of its kind in the country. It's first of its kind for a specific country in Vietnam. Yeah, I mean, we have always been working with various different parties in Vietnam, and this program is an extension of that commitment. From a startup's perspective, we haven't had an academy dedicated to the country. So this is by far the very first time that we are doing this in Vietnam. And what that means is that the content, the curriculum, and the mentors that we have on board are designed specifically to address the challenges of startups from the country. So that's what we meant when we say, Vietnam-specific program. The Startup Academy, it's a program to fast-track the Vietnamese startups that's in the country. It consists of 2 cohorts spread across 6 months.
There will be a cohort in Ho Chi Minh City, and then there will be a cohort in Hanoi. And what we really want to do is that we really want to bring the best of Google resources together with NIC and provide that access to the startups here in the country. We've seen that the startups here are developing really quickly, and we want to see if there's any way that we can be able to help to accelerate that growth even further. So there will be content, there will be experts, there will also be trainers who's participating in the program, and they will cover all various aspects of what a startup needs to be successful. I want to mention is that we have substantial investment in this country, and the very fact that we are launching a Vietnam-specific Startup Academy program is a testament to that. Can you share more about the goal of Google Startup Academy in the time to come? Period would be 6 months, which is starting from today and all the way to the end of the year. So application starts today, and we announce the cohort in August. And then after that, what we'll do is that we will start connecting the startups with the mentors. There will be 2 week-long boot camps scattered across October and November. And the purpose of that boot camp is to have really intensive mentoring as well as training sessions. So then the startups comes together in one place, the mentors comes in as well, and really have that rigor of mentorship, training, on various different topics. I think one of the objectives of the program is also to build that platform where startups can connect with mentors, investors, and start building that relationship, right? Because relationship is such a key element to the success of a startup. We want this program to be able to be that platform. The workforce will be the focus of this program. How do you evaluate the workforce of Vietnam in technology in comparison with other countries in the region? I would say the one word that comes to mind is fast and hungry. Yeah, 2 words actually. Fast meaning, the last time I came to Vietnam was a few years ago. And just to give some context, I've been working closely with developers and startups for a number of years now. And every time when we discuss about Vietnam, there's always new things that's happening. There's always new advancement. A few years back, it was all about mobile first. And then gaming come along, and Vietnam established its brand as a country which is very strong in game development. Then now we are looking at startups who are venturing into AI, ML, and I felt that the ecosystem here, especially the tech ecosystem here, is always hungry to learn more, and also putting those learnings into practice. So those are the very unique characteristics that I would say for Vietnam. Trong khi chương trình phát triển nhân tài số mang đến khoảng 3.000 suất học bổng cho các doanh nghiệp, tổ chức và cá nhân mong muốn tiếp cận những kiến thức chuyên sâu về kỹ thuật số, thì Google for Startup cung cấp mạng lưới cố vấn cho 50 doanh nghiệp khởi nghiệp, được dẫn dắt bởi các chuyên gia từ Google, những nhà lãnh đạo hàng đầu trong hệ sinh thái khu vực và trong nước. Ngay cái đoạn mà Haravan nhận được lời mời mà Google for Startup á, mình nghĩ một cái việc rất quan trọng là mình được một cái cơ hội, mình tham gia một cái công ty có thể gọi là top 1 trên toàn cầu. Mình vẫn còn rất là nhớ là ban tổ chức Google có chia sẻ đây là chương trình dành cho chính các bạn. Google for Startup đã giúp mình sáng tạo hơn trong việc vận hành doanh nghiệp. Google for Startup sẽ tận dụng và phát triển kỹ năng lãnh đạo, tìm hiểu các hình mẫu xu hướng mới nhất trong ngành và khám phá các chiến lược phù hợp để xây dựng và nâng cao chất lượng sản phẩm công nghệ. Đây là lần đầu tiên Google triển khai những chương trình đào tạo về nhân lực số quy mô như thế này ở Việt Nam, qua đó hỗ trợ đáng kể quá trình chuyển đổi số ở Việt Nam thông qua nâng cao năng lực và kỹ năng số cho lực lượng lao động. So Google has joined with Vietnam over the past few years in the journey with technology based on Google data. How do you comment on the country's technology development? The resources are really flooding into the country, right? And what I meant by that is that if you think about funding, if you think about global companies who are really interested to set up their headquarters or set up their branches here,
in Vietnam. In terms of like where Vietnam is right now, it's really attracting a lot of foreign attention. And what it means to a startup and what it means to a developer is that they now have access to additional resources to help them be successful. It's a very, very exciting position to be in, because if the infrastructure is not ready, it's really difficult to push through some certain boundaries and areas. But now, with so much attention and resources coming into the country, right, the rate of success for an entrepreneur or for a developer is definitely higher. I think Vietnam population is very young in general. And so the current generation or even future generation would have the opportunity to be on top of what the current state of technology is right now. I think in other countries they have other focuses, they have other priorities. So in other sense, the focus of technology is applied in other areas. But for Vietnam, I felt that it has always been at the forefront of what's really catching on in the industry right now. Well, I mentioned earlier on mobile development, game development. Even before that, there was web development. Right? So over the past decade, the evolution of technology in the country proceeds very quickly from focusing on web apps to mobile apps to game development, and now we're building out like really complex B2B solutions using advanced technologies, machine learning, AI, deep tech. So that's how I see the uniqueness of Vietnam's tech ecosystem. If there's any other program by Google to support the country's technology development in the time to come? But currently we are focusing on these two programs, and I also want to call out a few other activities that's happening in parallel. We have always taken an ecosystem-focused approach, right? A community approach. It's not just about Google, but there's also a lot we can learn from the ecosystem and from the community. So some of the few activities that's happening in parallel right now and will continue to happen is, for example, we have programs like Google Developer Groups, where we really cultivate a grassroots environment where developers, startups, entrepreneurs can come and join. And we just had one in Da Nang last week, and actually tomorrow we're having one in Hanoi. And these are passionate developers who really want to share their learnings, but also want to groom future generations of talent. So that's a program that we have been doing in the country for many years now, and we will continue to do that. We also have other programs that support and advocate for diversity, for example. Women Tech Makers is one program. Right? And it's really important because as Vietnam starts to go global, they need to understand the nuances of the various different needs from various different audiences, and here is where diversity really comes in. Right? So we have programs like that we've been running in the country for many years, and we'll continue to do so as well. And they work hand in hand, like Women Tech Makers, Google Developer Groups, Startup Academy, Google Career Certs. All of these are various different tools and programs that we're bringing into the country and working together with the government, and hopefully we will be able to accelerate the development of the tech ecosystem here. Once again, I want to say thank you for spending your time with Nhân Television. Thưa quý vị, tháng 3 năm 2015, Việt Nam cùng với 187 quốc gia trên thế giới đã cùng thông qua khung hành động toàn cầu Sendai về giảm thiểu rủi ro thiên tai, gọi tắt là khung hành động Sendai. Là một trong những quốc gia xảy ra nhiều thiên tai nhất thế giới, với mức độ tổn thương cao, việc tăng cường triển khai khung hành động Sendai trong suốt 7 năm qua có ý nghĩa rất lớn với việc phòng chống thiên tai ở Việt Nam, giúp hạn chế những thiệt hại về kinh tế, đồng thời mang lại lợi ích cho những vùng dân cư bị tổn thương. Trở thành một trong số các quốc gia đi đầu trên thế giới về thực hiện các hoạt động nâng cao nhận thức cộng đồng nhằm giảm thiểu rủi ro thiên tai và tăng cường năng lực phòng chống thiên tai cho địa phương. Đầu tư công vào giảm nhẹ rủi ro thiên tai tăng đáng kể. Đáng chú ý, Việt Nam hiện đã có quỹ phòng chống thiên tai được lập ở cấp trung ương và địa phương, đóng góp vào cải thiện tài chính cho giảm nhẹ thiên tai. Sau 7 năm thông qua khung hành động Sendai, Việt Nam đã thể hiện những bước tiến trong đầu tư cho công tác phòng ngừa và khắc phục hậu quả thiên tai. Trong cái 7 năm vừa qua thì Việt Nam đã thực hiện tương đối đồng bộ về cái khung hành động Sendai và cũng như là cái thỏa thuận mà Việt Nam đã ký kết. Trong đó đặc biệt là đã đi vào đúng 4 cái nhiệm vụ trọng tâm, thể hiện bằng cụ thể là
kiện toàn cái cơ quan tổ chức phòng chống thiên tai và đã hình thành được cái tổng cục phòng chống thiên tai, cũng như kiện toàn cho đến các cấp ở địa phương từ tỉnh, huyện đến xã. Khung hành động Sendai được thông qua tại Hội nghị Thế giới lần thứ 3 về giảm thiểu rủi ro thiên tai với mục tiêu đến 2030 sẽ giảm đáng kể những rủi ro thiên tai và tổn thất về người, sinh kế, sức khỏe và tài sản. Khung hành động Sendai đặt ra 4 ưu tiên: hiểu biết về rủi ro thiên tai, tăng cường quản trị quản lý rủi ro thiên tai, đầu tư nhằm giảm nhẹ rủi ro thiên tai và tăng cường phòng ngừa để ứng phó hiệu quả xây dựng lại tốt hơn, phục hồi và tái thiết. Việc thông qua khung hành động Sendai thể hiện sự chủ động tích cực của Việt Nam tham gia với các tổ chức và diễn đàn quốc tế liên quan tăng cường khả năng chống chịu với thiên tai và biến đổi khí hậu. Trong khu vực, Việt Nam cũng chủ động đóng góp hiệu quả và nỗ lực chung của ASEAN trong giảm nhẹ rủi ro thiên tai. The UN is also supporting government implementation of community-based disaster risk management. To step up urgent action, the government, with support from the UN and other partners, need to innovate, better synergize, and target disaster risk reduction efforts. This means taking a multi-hazard and intersectional approach to disaster risk and to ensure that development is risk-informed. Together, we can. Theo đánh giá của chương trình phát triển Liên Hợp Quốc UNDP, đầu tư công tư vào giảm nhẹ rủi ro thiên tai ở Việt Nam đã tăng đáng kể thông qua một loạt các biện pháp công trình và phi công trình nhằm nâng cao khả năng chống chịu về kinh tế, xã hội, sức khỏe và văn hóa của con người, cộng đồng quốc gia, bảo vệ tài sản của người dân và môi trường. Các khuôn khổ pháp luật quy định và chính sách công từ cấp trung ương đến địa phương đang được củng cố, xác định rõ vai trò và trách nhiệm, đưa ra các hướng dẫn, khuyến nghị và khuyến khích lĩnh vực công và tư nhân cùng phối hợp hành động và giải quyết rủi ro thiên tai. Quỹ phòng chống thiên tai ở cấp trung ương và địa phương đang phát huy vai trò hỗ trợ phát triển chính thức ODA cho Việt Nam cũng tăng. Tuy nhiên, với mức độ dễ bị tổn thương trước thiên tai và tác động của biến đổi khí hậu, hỗ trợ quốc tế cần được điều phối hiệu quả và tập trung hơn. UNDP has helped build 4,100 storm-resilient houses, and this is critical to protect people before, during, and after a storm or flood. UNDP has been working very closely to help regenerate over 4,000 hectares of mangrove forest, has provided training to over 47,000 persons across 28 provinces. Turning to the future, UNDP will be looking at engaging in the central provinces with some 21,000 households, mostly small agricultural poor households, and looking at helping them adapt, use climate change adaptation techniques for agriculture, and enhance water security. I would highlight that we have been helping the government leverage and mobilize $60 million from the Green Climate Fund. Theo thống kê, trung bình mỗi năm, Việt Nam có khoảng 400 người thiệt mạng và mất tích do thiên tai, thiệt hại về vật chất lên đến hàng trăm triệu đô la Mỹ. Theo các khuyến nghị của JICA, Việt Nam cần phải nỗ lực hơn nữa trong việc thu thập các dữ liệu cơ bản về thiên tai ở địa phương. Công tác đánh giá rủi ro cũng cần được cải thiện để cung cấp thông tin kịp thời và hiệu quả cho người dân. Để giảm thiểu tác động của thiên tai đối với cơ sở hạ tầng như trường học, bệnh viện, hệ thống cấp nước và năng lượng, đường bộ, đường sắt và cầu cảng, và kiểm soát mức độ nguy hiểm của thiên tai trong bối cảnh gia tăng các rủi ro liên quan đến khí hậu, việc chủ động tập trung là điều cần thiết. Do đó, Việt Nam đang tăng cường hoạt động về phòng ngừa thiên tai. Ngoài việc trang bị thêm cơ sở hạ tầng, các nỗ lực đang được thực hiện để nâng cao hiểu biết về rủi ro và khả năng ứng phó, cũng như để duy trì sinh kế của người dân trên toàn quốc. Với sự chủ động và nỗ lực trong cải thiện về thể chế để tăng khả năng chống chịu và tính bền bỉ đối với thiên tai, những tổn thất do thiên tai gây ra sẽ ngày càng giảm xuống mức thấp nhất có thể. Để mọi người dân Việt Nam, đặc biệt ở những vùng dễ bị tổn thương, có một cuộc sống ấm no hơn, hướng tới mục tiêu không ai bị bỏ lại phía sau. Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại đối ngoại và hội nhập tuần này. Xin chào và hẹn gặp lại!